Chào mừng quý vị đang đến với kênh VN YouTuber. Thưa quý vị, trong chương trình hôm nay, xin gửi tới quý vị một bài phân tích đăng trên thời báo Á Âu nói về những ý đồ của Trung Quốc đối với Đài Loan thông qua những diễn biến mới nhất trong thời gian qua. Bài báo viết rằng Trung Quốc đang chuẩn bị quân sự rộng rãi và toàn diện nhằm phong tỏa hoàn toàn và vây chặt Đài Loan trong trường hợp họ quyết định hành động quân sự với hòn đảo này. Các cuộc diễn tập mới và bất thường xung quanh Đài Loan với những khoa mục tập luyện bao quát mọi mặt của một chiến dịch quân sự đã được báo cáo kể từ khi cựu Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi đến thăm Đài Bắc vào tháng 8 năm ngoái. Sự kiện này đã thay đổi vĩnh viễn nhiều khía cạnh trong cách tiếp cận của Trung Quốc đối với quan hệ hai bờ eo biển, quan hệ với Mỹ cũng như chính trị toàn cầu và khu vực. Một báo cáo của cơ quan truyền thông Nikkei Asia đã chỉ ra những mô hình diễn tập mới của máy bay không người lái, của Hải quân và máy bay chiến đấu bao quanh Đài Loan về các mặt như vị trí, số lượng, tần suất và kiểu loại mà có vẻ khác biệt hoàn toàn so với giai đoạn trước khi bà Pelosi đến thăm. Báo cáo này xuất hiện sau nhiều phân tích trước đó trên thời báo Âu Á về sự chuẩn bị quân sự của Trung Quốc đối với Đài Loan. Trong đó nêu vấn đề rằng các nỗ lực này được sắp đặt để bảo đảm một cuộc động binh thành công bằng mọi giá nếu họ quyết định lựa chọn phương pháp này. Các cuộc diễn tập diễn ra sau chuyến thăm của bà Pelosi, bản thân nó có nhiều cái lần đầu tiên, bao gồm việc lần đầu tiên đồng thời diễn tập bắn đạn thật ở 6 khu vực xung quanh Đài Loan, lần đầu bắn tên lửa đạn đạo và rocket qua đảo và rơi xuống bên ngoài bờ biển phía đông Đài Loan, lần đầu ra mắt máy bay chiến đấu tiên tiến J-20 trong hoạt động. Mặc dù Trung Quốc về mặt chính thức vẫn là thúc đẩy chính sách tái thống nhất hòa bình, họ vẫn tính toán rằng một phe thân Trung Quốc đáng kể ở Đài Loan có thể cân bằng với các đảng phái đòi độc lập. Tuy nhiên, nhận thức của họ về Mỹ đã trở nên bất lợi. Bắc Kinh đánh giá chính sách lâu dài của Washington là tiếp tục đối đầu chiến lược bằng cách vi phạm các lằn ranh đỏ như Đài Loan. Ở đây sẽ là vi phạm vào chính sách một nước Trung Quốc bằng cách hứa hẹn với các thế lực đòi độc lập, vũ trang cho Đài Loan và cử tàu chiến đi qua eo biển Đài Loan cũng như Biển Đông. Các cuộc tập trận của Trung Quốc do đó được nói là nhằm răn đe và truyền tải sự sẵn sàng chiến đấu của họ đến Washington hơn là đến Đài Bắc. Báo cáo của Nikkei Asia lưu ý một loạt cuộc tập trận đang chỉ ra sự chuẩn bị của Trung Quốc. Nó thu hút sự chú ý đến việc tàu sân bay Sơn Đông là tàu sân bay nội địa tự đóng đầu tiên của Trung Quốc đã được phái đến Tây Thái Bình Dương lần đầu tiên vào ngày 5 tháng 4 để diễn tập cất hạ cánh trong gần một tháng. Trước đó, hồi tháng 12 năm ngoái, tàu sân bay Liêu Ninh của Trung Quốc đã tập trận ở phía đông Đài Loan. Ngoài ra, một máy bay không người lái chiến đấu của Trung Quốc có tên TB001 đã bay ra phía đông Đài Loan và vòng quanh đảo này hồi tháng 4 trước khi trở lại đất liền Trung Quốc. Theo Bộ Quốc phòng Đài Loan, đường đi của nó rất bất thường. Vào ngày 3 tháng 5, một máy bay không người lái trinh sát loại BZK-005 cũng đã được xác định bay vòng vòng ở phía trên vùng biển phía đông Đài Loan. Sự xuất hiện của máy bay quân sự Trung Quốc ở bầu trời phía đông Đài Loan đã gia tăng đột ngột từ tháng 3. Trong giai đoạn từ chuyến thăm của bà Pelosi đến Đài Loan cho đến tháng 2 năm nay, các máy bay quân sự Trung Quốc được phát hiện 3 lần mỗi tháng. Nhưng số lượng này đã tăng dần thành 10 lần hồi tháng 4, 12 lần hồi tháng 5, 6 lần hồi tháng 6 và 12 lần hồi tháng 7. Các hoạt động quân sự của Nga ở Đông Đài Loan cũng trở nên đáng chú ý. 2 tàu hộ vệ Nga đã xuất hiện hồi tháng 5 và tiếp tục hoạt động trong hơn một tháng. Số lượng máy bay quân sự Trung Quốc bay quanh Đài Loan cũng tăng lên với tần suất hơn 30 lần chiếc mỗi ngày trong thời gian gần đây. Trước đây chúng hiếm khi vượt qua đường trung tuyến, một đường ranh giới ngầm hiểu giữa Đại Lục và Đài Loan. Tuy nhiên, sau chuyến thăm của Pelosi, các chuyến bay đã vượt qua nó 24 lần. Hạm đội Đông Hải của Trung Quốc đã thử nghiệm con tàu thứ 3 trong lớp tàu đổ bộ trực thăng 075 và thử vũ khí của nó ở biển Hoa Đông. Bên cạnh hàng trăm tàu đánh cá dân sự và dân quân biển cùng một số tàu vận chuyển xe tăng và binh lính, tàu 075 sẽ có vai trò trong một cuộc tấn công đổ bộ. Các video từ truyền thông nhà nước và quân đội cho thấy các cuộc diễn tập đổ bộ thường xuyên bao gồm đổ xe tăng và binh sĩ lên các bãi cát, thao luyện mọi chiến thuật và thủ tục mà sẽ phải sử dụng trong quá trình đó. Với những hoạt động này, các chuyên gia cho rằng Bắc Kinh đang hoàn thành chuẩn bị cho sự phong tỏa Đài Loan trong tương lai gần.
Theo lời Giám đốc Viện Nghiên cứu Chính sách Quốc gia ở Đài Loan được Nikkei trích dẫn, nói rằng sự gia tăng đột ngột các máy bay quân sự Trung Quốc bay quanh Đài Loan có nghĩa là Trung Quốc đang ở giai đoạn động viên cho một cuộc xâm lược trực tiếp vào hòn đảo này khi cần thiết. Nói cách khác, nếu cần thiết, các cuộc tập trận quân sự gần như thường xuyên này có thể chuyển thành một chiến dịch thực sự để phong tỏa Đài Loan. Về mặt ngoại giao, Trung Quốc đã bình thường hóa sự xâm phạm của họ vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan và các cuộc tập trận xung quanh nó bằng cách ngụ ý rằng họ không có gì là bất hợp pháp khi diễn tập quân sự trong vùng lãnh thổ của mình. Do vậy, những gì họ làm ở Đài Loan không phải là bất hợp pháp. Sự sắp đặt này cũng khiến các nước khác chấp nhận cái bình thường đó và giảm số lượng các phản đối chính thức. Quý vị thân mến, trên đây là toàn văn bài viết của tờ Thời báo Á Âu. Luận điểm chính của bài viết này nhằm chứng minh rằng các hoạt động của Trung Quốc trong một năm qua là nhằm chuẩn bị kỹ lưỡng cho một cuộc tấn công chắc thắng nếu họ đánh Đài Loan. Ở chiều ngược lại, Mỹ cũng đang tích cực bơm vũ khí và hỗ trợ huấn luyện quân sự cho Đài Loan. Gần đây nhất, Mỹ đã tuyên bố viện trợ Đài Loan gói vũ khí trị giá 345 triệu đô la, được lấy ngay từ trong kho dự trữ của Bộ Quốc phòng Mỹ để rút ngắn thời gian chuyển giao. Tuy nhiên, quan hệ Mỹ-Trung trong vài tuần qua lại có dấu hiệu xuống thang căng thẳng. Quá trình Mỹ-Trung mặc cả với nhau chắc chắn sẽ có ảnh hưởng đến thái độ của Trung Quốc đối với Đài Loan, nhưng ảnh hưởng sẽ như thế nào thì rất khó nói. Ngay vấn đề là nếu Mỹ-Trung hạ nhiệt căng thẳng thì Trung Quốc có giảm bớt áp lực quân sự với Đài Loan không cũng là một điều không dễ đoán. Chương trình hôm nay xin dừng tại đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.